Lòng mẹ bao la như biển Thái Bình dạt dào, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào. Lời mẹ mãi như đồng lúa chiều dị dàng, tiếng ru bên thềm chẳng tà soi bóng mẹ yêu. Lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thu, tình mẹ yêu mến như làn gió đưa mặt hồ. Lời ru mơn mát êm như sao diều giật giơ, nắng mưa xóm chiều vui cùng tiếng hát trẻ thơ. Thương con thao thức bao đêm trường, con đã yên giấc mẹ hiền vui sướng biết bao. Thương con khuya sớm bao tháng ngày lặn lội réo neo, nuôi con tới ngày lớn khôn. Dù cho mưa gió không quàng thân gầy mẹ, một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền, ngày đêm xóm tối vui cùng con nhỏ một niềm. Tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng chiến
của tôi, tóc mẹ đã nhuộm máu xương, nuôi đàn con nay đã khôn lớn, khôn lớn rồi mẹ càng lo cuộc sống yên lành. Nơi quê nhà mẹ đã chăm sóc con bên mẹ tình thương ấm nồng. Mẹ của tôi nhớ ngày con còn ngây thơ, mẹ ru mẹ hát dầu sỏi đã cũng mòn, mỗi năm tuổi mẹ cao hơn, dí dầu góc biển đâu nôn, có ai bằng mẹ thương con. Mẹ của tôi mỗi lần con trở về thăm, mẹ nhìn con mẹ mừng muốn khóc, con cúi đầu mà lòng rưng rưng. Bao năm qua mẹ luôn nhắc con, ghi nhớ hoài câu nói mẹ hiền, sống sao cho được người thương mến, con nghe mẹ là con đã
Anh chị em thân mến, Đức Giêsu Kitô Chúa chúng ta đã phán rằng: Ta là sự sống lại và là sự sống. Ai tin ta thì dù có chết cũng sẽ sống, và bất cứ ai sống và tin ta thì sẽ không phải chết muôn đời. Chúng ta hãy cầu nguyện cho người anh em chúng ta đây. Lạy Chúa, Chúa đã cao thương ra Giê-rô chân, xin Ngài lau sạch nước mắt chúng con. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Chúa đã ban cho kẻ chết sống lại, xin loài thương ban cho được linh hồn Maria chúng con được sống đời đời. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin loài thương cho linh hồn Maria được vào số các thánh và những người Chúa chọn. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Chúa đã nuôi dưỡng linh hồn Maria chúng con trong việc thân mình mau Chúa. Xin ơi thương nhận linh hồn Maria vào bàn tiệc trong nước Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Xin Chúa đoái thương cho chúng con đang thương nhớ linh hồn Maria này. Giờ đây chúng con cậy vào lòng nhân từ và quyền năng của Chúa mà xin cho linh hồn Maria được chia sẻ vinh quang với Đức Kitô, Đấng đã chiến thắng sự chết, và xin cho linh hồn Maria được tham dự vào đời sống phục sinh của người đến muôn đời. Amen. Chúng con Maria, anh đang kêu oan. Lạy Chúa xin dù thương, ban xuống niềm tin an ủ cho tâm hồn. Lạy Chúa xin thương con, theo đường từ bi Chúa. Chúa ơi xin xóa tội con, theo lòng nhân từ
mời bố bà lại cho con mặt con cháu con đi mời gì vậy? Quanh đây xin giã từ một lần cuối. Về quanh đây mắt giọt lệ, lòng đầy đớn đau. Người thân yêu ôi nay không còn, giờ chia ly phút giây ngậm ngùi. Ôi giã biệt lòng đây nát. Và lạy Chúa xin dấu thương, xin thứ tha bao lỗi lầm cho anh em. Nguyện cầu Chúa xin lắng nghe tiếng khẩn cầu đoàn con xin giữ. Lòng tham ước phút giây này không phải tàn theo tháng ngày. Quanh đây xin vĩnh biệt người nằm xuống. Vành khăn tang xin ghi tròn hình hài mến thương. Từ nay thôi xa cách trên đời, hẹn mãi sau đến trong nước trời. Xin tái ngộ người đã và lạy Chúa xin dấu thương, xin thứ tha bao lỗi lầm cho anh em. Nguyện cầu Chúa xin lắng nghe tiếng khẩn cầu đoàn con xin giữ. Lòng tham ước phút giây này không phải ta. Tình yêu thương xin nhớ mãi trong lời cầu. Quanh đây xin giã từ một lần cuối. Vì quanh đây mắt giọt lệ, lòng đầy đớn đau. Người thân yêu ôi nay không còn, giờ chia ly phút giây ngậm ngùi. Ôi giã biệt lòng đây. Và lạy Chúa xin dấu thương, xin thứ tha bao lỗi lầm cho anh em. Nguyện cầu Chúa xin lắng nghe tiếng khẩn cầu đoàn con xin giữ. Lòng thầm ước phút giây này không phải tàn theo tháng năm. Tình yêu thương xin nhớ mãi trong lời cầu kinh. Và lạy Chúa xin dấu thương, xin thứ tha bao lỗi lầm cho anh em. Nguyện cầu Chúa xin lắng nghe tiếng gầm cầu đoàn con xin dâng.
thầm ước phút giây này không phải đàn theo tháng ngày. Tình yêu thương xin nhớ mãi, nhớ mãi trong lời cầu kinh. Tình yêu thương xin nhớ thank you.
Lời Chúa trong hương các thánh cao hơn gửi tín hữu Roma, có thiên chúa phân đỡ chúng ta.
với chúng ta. Đến nhân chính con một, Thiên Chúa cũng chẳng tha. Những nhân đã trao nợ thì hết thảy chúng ta. Một khi đã ban người con đó, để nào Thiên Chúa lại chẳng ban tất cả cho chúng ta? Ai sẽ buộc tội những người Thiên Chúa đã? Chẳng lẽ Thiên Chúa đấng làm cho nên công chính, ai sẽ kết án họ? Chẳng lẽ Đức Chúa Giêsu Kitô đấng đã chết, hơn nữa đã sống lại và đang ngự bên hữu Thiên Chúa mà chuyển tội cho chúng ta? Ai có thể tách chúng ta ra khỏi tình yêu của Đức Kitô? Phải chăng là nhân quyền thống khổ, đói rách, hiểm nguy, bất đối, tôn giáo? Nhưng trong một chỉ nhưng trong mọi thử thách ấy, chúng ta toàn thắng. Nhờ đấng đã yêu mến chúng ta, đúng thế. Tôi tin chắc rằng, cho dù là sự chết hay sự sống, Thiên Chúa hay ma vương lưỡng lực, hiện tại hay tương lai, mà bất cứ sức mạnh nào, trời cao hay vực thẳm, hay bất cứ một thọ tạo nào khác, không có gì cắt được Chúa, không có gì cắt được chúng ta ra khỏi tình yêu của Thiên Chúa, thể hiện nơi Đức Kitô Giêsu. Chúa chúng ta, đó là lời Chúa. Chúa dâng lên những lời nguyện chân thành
như cha đi ra đi cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin tha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, tha nợ chúng con, chúng con cũng tha để có nợ chúng con. Xin cho để chúng con sẽ chưa cân dỗ luôn luôn cho ơn sự amen. Mời Maria để ông với Đức Chúa Trời bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời. Quyến ruột hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời. Thầm nhắc nhớ con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời. Quyến xuống hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không
đôi giày thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ con mới hiểu mẹ là dòng sông chờ bao ước mong, mong tới ngày đưa thuyền con xuôi bên. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả dòng sông, mất cả chờ mong. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Đêm về lạnh lùng buồn thiêng, đời lắm ưu phiền giông tố triền miên. Từ lúc xa cách mẹ yêu, đời con đau thương thật nhiều, đắng cay chậm chiều nặng trĩu vai con. Mẹ ơi đâu rồi tiếng nói dịu êm, lời ru êm đềm tha thiết từng đêm. Dù cho gian nan khổ đau, mẹ không than van một lời, để không một lời mẹ đã xa rời. Bỏ con trong lúc tuổi còn non, như chim con mềm cánh. Đời con mất mẹ tuổi còn xanh, khăn tang con lặng bước giữa trắng đen trong cuộc đời. Xin Chúa ban phòng an bài mọi sự cho đẹp ý Ngài và ban nhiều ơn phúc lành cho tất cả chúng ta.
mời mở trang 98. Chúa chẳng nuôi tôi, tôi còn mà yêu gì. Chúa bảo vệ tôi, lẽ nào tôi còn sợ gì. Người đã dẫn tôi đi trên đó sân rì. Người đã dẫn tôi về. Cảnh mẹ gió con tôi, thì nay xin Chúa thương lao nước mắt của anh chị em trong gia đình chúng con đây, đặt mình vào lòng con đời trong Chúa nhầm lời nhiều Chúa chấm tội Chúa ơi. Nào ai đứng vững thân thương đừng cha quan hào khi ấy Chúa Giêsu phán cùng các môn đệ rằng: lòng các con đừng xao xuyến, hãy tin vào Thiên Chúa. Thank you.
hoa cúc hoa mai nở rồi. Giờ đây đời con đang còn tha phương. Ở đây còn bay lạc loài, nhìn xuân về lòng buồn nao nao. Ngày đi con hứa con sẽ trở về, mà nay đã bao xuân rồi trôi qua. Giờ đây chắc mẹ da tóc bạc nhiều, sớm chiều vườn rau vườn cà, mẹ biết nhớ cày vào tay ai. Đêm nay xứ người gió nhẹ sang mai nở đâu đây, nghe lòng lạc loài chơi vơi. Khi xưa những ngày xuân thuở yên vui, bếp hồng quay quần bên nhau, nghe con hứa con sẽ trở về. Dù cho xuân đã đi qua, dù cho em từng bay bay về ngàn, dẫu gì rồi con chỉ bên mẹ là mùa xuân thôi.
vì chừng nơi đó từng nhịp đồng đưa nhịp nổi tiếng giống dòng thế kỷ đã qua thôi con còn khóc hò hơ tiếng tu hoa nằm bên gối mẹ trong mùng giá hò hơ bếp khói sông lên hò hơ ấm mái nhà có nhiều khi đau nhói ở con tim lòng mẹ thương con tựa lai láng biển trời dòng sông dòng suối núi đồi đồi núi mẹ sẽ giặt áo mai thêu tà lót mà mùi thơm khai sánh tầng trầm vì bởi thương con nên mẹ quên thân mẹ nên khi hớt áo mẹ liền dối xé khăn nhớ ngày xưa thân ai biết bao nhiêu mẹ đẹp như tiên và con chưa biết buồn còn đâu ngày xanh của mẹ qua thời gian bây giờ mẹ qua 80 rồi xuồng tàn cư ghé mấy bên đồng mờ che xóm cũ và ngày xanh của mẹ ngày xanh ấy sớm tàn tàn phai nếu chiều hôm cơn gió có đây thà rung bông xanh đừng rơi chiếc lá vàng thà con mòn mỏi để mẹ được bình an tóc trắng bông gòn màu tuyết phủ tuổi già như bóng xế hoàng máu khô sữa càng chân mò mầm vẫn sống hầm hiu kiếp mỏi mòn em gái có chồng đi tứ xứ con trai thì đứa chết đứa long đong mẹ nuôi con biển hồ lai lan tình dần sâu dù máu cạn Tết này con ngủ bên chân mẹ một cổ thu già bên gốc khô con ngờ trở về thời bú mồm để nghe bên thềm vắng bếp
buồn cùng rất nhiều. Có còn chăng nơi đó dấu vết xưa, thuở mẹ ngân nga lời ru con ông bầu đâu đó. Chờ bua bỏ thân cô thủ lại giữa mùa đông, mẹ ơi ai biết, ai biết còn còn mấy tết bao mùa bốc. Thank you.
Yeah.
Bye.
Chúc mừng Thiên Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Luca. Khi đến nơi gọi là núi Sọ, họ đóng đinh mình vào thập giá, mình lúc có hai tên Giang Phi, một tên Tân Khải và một tên ấy. Nhưng tên kia mắng đó, mày đã kiếm cho mình hình phạt, vậy mà cả Thiên Chúa mày cũng không biết sợ. Chúng ta chịu như thế này là đức đến vì chúng ta bị đã làm, chứ ông này đâu có làm gì gì trái. Rồi ta hứa với Giê-xu, ông Giê-xu ơi, thiên và nước của ông, hôm nay ngươi sẽ được vào nước thiên đàng với ta. Chúng con mau mang đáp lại lời tin mừng tu lời của Chúa. Để
để chúng con thật sự được vương hình cuộc sống thành công thật của Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Lạy Chúa, chúng con tin tưởng theo dân Chúa tâm tình mày người thân yêu của chúng con đã muốn tỏ bày với Chúa khi còn sống. Xin Chúa đã nhận nguyện ước chân thành của Maria và thân thương Maria và chúng mừng hạnh phúc cùng Chúa trên thiên đàng. Xin Chúa nhận lời chúng con. Lạy Chúa, Chúa đã mang lại bình an cho người trong lành đang đau đớn trên thập giá. Xin Chúa cùng đoàn tràn phúc bình an xuống trên thập giá, để tất cả đều được vững tâm vui sống trong niềm an tin và tình Chúa yêu thương. Xin Chúa nhận lời chúng con. Lạy Chúa, cầu lâu vẫn không ngừng theo đám tay ương trong thế giới và ở đại kiếp trong con người. Xin Chúa cho mọi người đi tìm nhận ánh sáng chân lý và sự tình thương của Chúa để họ đi an toàn. Maria ơi, nay tháng hoa đã về rồi. Bao tâm tư hân hoan chung lời hát khúc ca chiều mến. Nay chúng con dâng về ngọn lửa chưa chan lửa tình yêu. Với một lòng thành tâm tiến dâng lên trước tòa cao xa. Xin dâng lên tòa cao sang, ngọn nến hồng cháy sang lung linh. Ngọn lửa tin, lửa tình yêu, ngọn lửa hồng tình mến sắt son. Mẹ soi lòng con mến tinh trong, sưởi ấm lòng con luôn trung kiên. Hàng tin yêu và cây trong nơi mẹ muôn đời. Sao mai luôn chiếu xa giữa trời mịt mờ, nơi ra khơi trời vơi đưa thuyền con mau tìm bờ bên. Mẹ nữ vương thiên đàng từ trời cao trông nhìn đoàn con. Xưa cuộc đời trần ai có mẹ luôn che chở ui an. Xin dâng lên tòa cao sang, ngọn nến hồng cháy sang lung linh. Ngọn lửa tin, lửa tình yêu, ngọn lửa hồng tình mến sắt son. Mẹ soi lòng con mến tinh trong, sưởi ấm lòng con luôn trung kiên. Hàng tin yêu và cây trong nơi mẹ muôn đời.
nay tháng hoa đã về rồi. Bao tâm tư hân hoan chung lời hát khúc ca chiều mê. Nay chúng con dâng về ngọn lửa chứa chan lửa tình yêu. Với một lòng thành tâm tiến dâng lên trước tòa cao xa. Xin dâng lên tòa cao xa, ngọn nến hồng cháy sáng lung linh. Ngọn lửa tin, lửa tình yêu, ngọn lửa hồng tình mến sắt son. Mẹ soi lòng con mến tinh trong, sưởi ấm lòng con luôn trung kiên. Hàng tin yêu và cây trong nơi mẹ muôn đời. Xin dâng lên tòa cao sang, ngọn nến hồng cháy sáng lung linh. Ngọn lửa tin, lửa tình yêu, ngọn lửa hồng tình nên sắt son. Mẹ soi lòng con mến tinh trong, sưởi ấm lòng con luôn trung kiên. Hàng tin yêu và cây trong nơi mẹ muôn đời. Mẹ soi lòng con mến tinh trong, sưởi ấm lòng con luôn trung kiên. Hàng tin yêu và cây trong nơi mẹ muôn đời.
tôi là tôi cũng thành thật nói lên lời cảm ơn, tôi đại diện gia đình nói lời cảm ơn trước ban hội, hai ban hội một cái là ban nhạc đã mấy cái bạn khổ tâm nhiệt tâm để phục vụ để hôm nay cái ngày kết thúc là đưa bà tôi đi đến nơi nghỉ. À, cuối cùng cũng cảm ơn mấy năm trước đưa bà rồi tôi đi đến về với các em, tôi thành thật kính thưa con cháu đến đây phục vụ có sự sót xin gia đình tăng kiến bỏ qua cho. Trong đây thì xuôi tay nhắm mắt theo chiếc xe tang, hai hàng ngựa trắng đi đầu. Rồi có một ngày hồn nhạc tôi tiêu điều, điệu đàn và lời ca sầu heo giữa nơi nghĩa trang bao điều hiu. Có một ngày em không thương không nhớ, em sẽ quên đi hàng ngày mình sống mong chờ. Thời gian còn lại chỉ là một mộ bia hoang tàn, lạnh lùng sương phù trắng véo von côn trùng lắng thở dài. Bạn thân ơi thôi rồi xa, người yêu ơi thôi rồi quên, còn có nhớ nhớ gọi tên nhưng thở đầy ân tình. Nằm dưới đây chốn mộ sâu chỉ nghe vang bao niềm đau, lạnh buốt giá rét từng đêm, rét từng đêm. Rồi có một ngày rêu xanh trên bia đá, tim ngắt không gian, mây trời gọi gió mưa nhỏ. Mộ vắng đường dài, chẳng còn ai qua lại, chẳng còn nhang còn khói, xót xa cũng buồn tháng ngày trôi. Bạn thân ơi thôi rồi xa, người yêu ơi thôi rồi quên, còn có nhớ nhớ gọi tên nhưng thuở đây ân tình. Nằm dưới đây chốn mộ sâu chỉ nghe vang bao niềm đau, lạnh buốt giá rét từng đêm, rét từng đêm. Rồi có một ngày rêu xanh trên bia đá, tim ngắt không gian, mây trời gọi gió mưa nhòa. Mộ vắng đường dài, chẳng còn ai qua lại, chẳng còn nhang còn khói,
xót xa cũng buồn tháng ngày trôi. Mẹ xưa chia sớt cùng tôi
Đêm khuya trăng mơ, mắt trông về trong cõi xa mờ. Nơi xa xăm kia, tôi say nhìn quê cũ dấu yêu. Ôi tình quê hương, nơi chốn xưa có người mẹ hiền. Tóc màu hoa bạc, chiều chiều mắt ngấn lệ vì chiều mê, nay chúng con dâng về
ngọn lửa chứa chan đưa tình yêu, với một lòng thành tâm tiến dâng lên trước tòa cao xa. Xin dâng lên tòa cao sang, ngọn nến hồng cháy sáng lung linh. Ngọn lửa tin, lửa tình yêu, ngọn lửa hồng tình mến sắt son. Mẹ soi lòng con mến tình trong, sưởi ấm lòng con luôn trung kiên hàng tin yêu và cây trong nơi mẹ muôn đời. Mẹ những ngôi sao mai luôn chiếu xa giữa trời mịt mờ, nơi ra khơi trời vơi đưa thuyền con mau tìm bờ bên. Mẹ nữ vương thiên đàng từ trời cao trông nhìn đoàn con, giữa cuộc đời trần ai có mẹ luôn che chở ui an. Xin dâng lên tòa cao sang, ngọn nến hồng cháy sáng lung linh. Ngọn lửa tin, lửa tình yêu, ngọn lửa hồng tình mến sắt son. Mẹ soi lòng con mến tình trong, sưởi ấm lòng con luôn trung kiên hàng tin yêu và cây trong nơi mẹ muôn đời. Thank you.
Đó là lời Chúa.
Yeah.
chị em nhớ đến. Trong khi thi hành nhiệm vụ trong cấp thi hành theo truyền thống Công giáo, chúng ta biết rằng mọi nhân viên phải trung thành sống cho Chúa. Vậy chúng ta này xin Chúa cho thi hành người thân của chúng ta là bà cụ Maria, mà trong một đức phút ở đây chúng ta sẽ mang bà đem ra đức thánh chung bà vì xác thịt phải linh hạnh. Nhờ quyền năng của Thiên Chúa được sống lại trong hàng đức thánh và cho những hồn người này được xưng hợp với các thánh và những người đã tin Chúa. Nguyện xin Chúa mở cửa nhân từ khi xét xử để người này được cứu độ và giải thoát khỏi linh hạnh tội lỗi, được giao hòa với Chúa Cha, được đứng trang thiên lành vô vào lòng, đưa về làm người cùng vui muôn đời để đáng hưởng nguồn vui bất diệt làm một của cộng đoàn dâng lên Ngài người thân yêu đã ra đi rồi. Đã đi rồi. Xin dâng lên Ngài người anh em nay về cùng Chúa. Cúi xin Ngài xót thương chiếu chan hòa ánh quang để người ra đi về tới bên bờ yêu thương. Xin dâng lên Ngài cho niềm cay trong, xin dâng lên Ngài cuộc sống hy vọng sau một đời hằng luôn tin chung. Chúa đón nhận người con thân yêu nay ra đi rồi, chỉ ước một điều
Chúa sẽ ban hạnh phúc thiên triều. Xin dâng lên Ngài này của lễ cứu độ nhân trần. Của lễ hiện giờ. Xin dâng lên Ngài này của lễ suối nguồn hồng ân. Hồng ân Thiên Chúa. Cúi xin Ngài thứ tha những lỗi lầm đã qua, để người anh em được mãi sống đời thiên thu. Xin dâng lên Ngài cho niềm cay trong, xin dâng lên Ngài cuộc sống hy vọng sau một đời hằng luôn tin chung. Xin Chúa đón nhận người con thân yêu, nay ra đi rồi chỉ ước một điều, Chúa sẽ ban hạnh phúc thiên triều. Dâng lên Ngài người thân yêu đã xa đi rồi, người đã đi rồi. Xin dâng lên Ngài người anh em nay về cùng Chúa, về cùng Thiên Chúa. Cúi xin Ngài xót thương chiếu chan hòa anh quang, để người ra đi về tới bên bờ yêu thương. Dâng lên Ngài cho niềm cay trong, xin dâng lên Ngài cuộc sống hy vọng sau một đời hằng luôn tin chung. Xin Chúa đón nhận người con thân yêu, nay ra đi rồi chỉ ước một điều, Chúa sẽ ban hạnh phúc thiên triều. Giêsu Kitô, Chúa đã an nghỉ trong mùa ba ngày hầu thánh hóa phần mầu của mọi tín hữu Chúa, để đang khi còn mang nặng thân xác bụi trần, họ cũng được thêm hy vọng sống lại. Lạy Chúa là sự sống lại và là sự sống. Xin Chúa thương ban cho tôi tới Chúa an nghỉ trong ngôi mộ này cho tới khi được Chúa cho sống lại trong ánh sáng thánh nhang Chúa, và được nhìn xem ánh sáng vĩnh viễn trên trời. Chúa hằng sống và hiển trị muôn đời. Chúa toàn năng đã muốn gọi bà cụ Maria ra khỏi cuộc sống này mà về với Chúa. Chúng ta xin gửi lại thân xác người này cho lòng đất, để người này trở về nơi mình xuất phát ra. Chúa Kitô là đầu tiên đã từ cõi chết sống lại. Người sẽ biến đổi thân xác hư hèn của chúng ta nên giống thân thể sáng láng của người. Vậy chúng ta xin trao gửi người thân của chúng ta cho Chúa, để Chúa đón nhận và đưa vào chốn bình an của người, và cho thân xác người này được sống lại trong ngày sau hết.
và anh chị em thân mến. Đức Giêsu Kitô Chúa chúng ta đã phán rằng: Ta là sự sống lại và là sự sống. Ai tin ta thì dù có chết cũng sẽ sống, và bất cứ ai sống và tin ta sẽ không phải chết muôn đời. Chúng ta hãy cầu xin cho người thân của chúng ta đây. Lạy Chúa đã khóc thương Lazaro chân, xin hãy lau sạch nước mắt chúng con. Chúa đã làm cho kẻ chết sống lại, xin đoái thương ban cho người kẻ trộm có lòng hối cải. Xin đoái thương đưa bà cụ Maria vào nước trời. Chúa đã cho bà cụ Maria được ghi ân tín trong nước rửa tội. Xin đoái thương cho bà được ghi vào sổ các thánh và những người Chúa chọn. Xin Chúa nhận lời chúng con. Tôi tin kính Đức Chúa Trời là Cha, phép tác vô cùng những nơi cả thôi, phép Đức Chúa Thánh Thần mà ngài xuống thánh trên cây thánh giá, chết và thánh xác xuống một tổ thông ngày thứ ba, với trong ghế trên ngoài sông lại lên trời ngôi bài nấu đến Chúa Cha. Tôi tin kính Đức Chúa Thánh Thần, tôi tin tôi thánh thần có tập thế này cơ thánh mong cầu. Chúng con cậy vì danh Chúa nhân từ cho linh hồn Maria đang lên trong nghỉ ngơi. Xin thêm mà Đức Chúa Trời sanh linh để vô cùng. Amen. Hôm nay con xin thay mặt gia đình xin chân thành cảm ơn Cha và Cha đã dâng thánh lễ và tạo điều kiện thuận lợi cho mẹ con, bà con của chúng con được nơi an nghỉ cuối cùng tốt đẹp. Mà bao lâu mẹ con và bà ngoại con còn sống đã mơ ước, nay ngoại con, mẹ con cũng nhắc là đã nguyện tội nguyện. Vậy chúng con xin Chúa xuống phước lành cho Cha được nhiều sức khỏe và tràn đầy ơn Chúa. Kính thưa các quý chức, ca đoàn và các ông bà, cô bác, anh chị em đã nhín chút thời giờ để đưa tiễn bà con đến đây về ăn nghỉ cuối cùng và để dự thánh lễ cầu cho bà con. Vậy chúng con xin chân thành cảm ơn và nguyện Chúa ban phước lành cho ông bà, cô bác và chị em. Trong lúc tăng gia bối rối, có điều chui sơ sót, xin ông bà, cô bác thứ lỗi. Kính chào. Con về trong ngày Chúa, Chúa tới gọi con về, trở về cùng Chúa, kêu gọi con về trình diện với Chúa. Chúa ơi, Chúa tới gọi con về, Chúa tới gọi con về, Chúa tới gọi con xin từ xa cuộc đời về với Chúa. Chúa ơi, trong khi con không ngờ thì Chúa đã đến thúc con. Một lời từ xa tất cả để về cùng Chúa. Chúa tới gọi con về trong ngày Chúa, Chúa tới gọi con về, trở về cùng Chúa, kêu gọi con về trình diện với Chúa. Chúa ơi, tới gọi con về, Chúa tới gọi con về, Chúa tới gọi con xin từ xa cuộc đời về với Chúa. Chúa ơi, con cô đơn âm thầm tìm
đến Chúa kêu giúp con. Nguyện lòng từ ái Chúa thương phận này hèn yêu. Con về trình diện với Chúa, Chúa ơi, Chúa tới gọi con về. Chúa tới gọi con về. Chúa tới gọi con xin từ giã cuộc đời về với Chúa, Chúa ơi. Trên đường ai biết đâu, thân tôi là cát bụi chìm theo năm tháng dài. Ngài tìm thấy thân tôi chỉ là bụi cát thôi, nhưng đã nâng niu, nhưng đã yêu tôi, cho tôi bao ngỡ là cát bụi lần vào sâu chân hoang. Thân tôi là cát bụi vùi sâu theo dấu đời. Ngài tìm thấy thân tôi đầy tràn những ước mơ, nên đã đưa tay, nên đã đưa tôi đi trong lối dơ dàng. Tôi đây chính là bụi đất, nhưng vẫn tin luôn, nhưng vẫn tin Ngài hằng thương tôi mãi. Tôi đây chỉ là cát hoang, Ngài hãy thương tôi, Ngài hãy thương tôi, thương tôi muôn đời. Thân tôi nào có gì nhưng là một cánh hoa. Thân tôi nào có gì mỏng manh trong nắng hồng. Ngài tìm thấy thân tôi chẳng còn hương sắc chi, nhưng vẫn thương yêu, nhưng vẫn yêu tôi trong đôi tay của Ngài. Mang thân là hoa dài giữa ngàn lá muôn cây, mong manh chờ gió chiều tàn phai rơi xuống đời. Ngài tìm thấy cho tôi đầy tràn những mến thương, nên đã giang tay, nên